Hôm nay xin giới thiệu một số cái loại mũi khoan từ mũi khoan từ mà sử dụng cho máy khoan từ. Thì máy khoan từ thì sử dụng được nhiều loại mũi, kể cả mũi khoan từ và mũi khoan thơm. Tuy nhiên tôi giới thiệu một số cái loại mũi khoan từ trên thị trường hiện nay. Mũi khoan từ thì chúng ta lưu ý đó là cái dạng mũi khoét như thế này. Khi làm việc thì nó chỉ khoét cái đường viền chu vi ở ngoài thôi, và sẽ phần bên trong thì không có khoét, cho nên làm việc rất là nhanh. Cho nên một số người hay gọi là mũi khoét hay là mũi cắt thì cũng là một thứ thôi, nhưng có điều cái là làm việc rất nhanh và lỗ ra rất đẹp. Như vậy thì mũi khoan từ khách hàng cần lưu ý khi mà sử dụng mũi khoan từ thì có các cái loại như sau. Thứ nhất, nói về cái độ dài, độ sâu cắt thì mũi khoan từ có các cái độ dài, độ sâu như là ở đây, ví dụ như độ sâu cắt là 25 ly rồi. Thứ hai là độ sâu cắt 50 ly. Và ngoài ra thì còn có một số cái độ sâu như là 85 hay 110. Thì những cái đó thì là option, có thể làm theo yêu cầu của khách hàng. Tuy nhiên thì cái số lượng sử dụng ít, cho nên thường là ở thị trường thì các cái dòng như là 25, độ sâu 25 và độ sâu 50 thì rất là phổ biến rồi. Thì nói về cái độ sâu cắt thì gồm có 25, 50, 85 và 110. Rồi, nói về phân loại theo cái vật liệu thì mũi khoan từ có một số loại như sau. Về căn bản thì mũi khoan từ thì còn có là thép gió, vật liệu là thép gió HSS. Thì thép gió này thì cũng cắt được phần lớn trên thép, chỉ trừ một số là thép cứng như là thép không rỉ hay là các là thép cứng thôi. Còn những cái thép phổ thông thì trường thì thép gió cũng có thể cắt được, và giá thành nó cũng tương đối là mềm so với lại mũi khoan từ hợp kim. Tôi ví dụ đây là mũi khoan từ hợp kim. Tại sao gọi là hợp kim? Thì ở đây nó có những cái mũi cắt này sẽ được gắn từng cái chip trên cái mũi cắt này. Vật liệu là TCT, cho nên có một số người gọi là mũi khoan từ TCT hay mũi khoan từ hợp kim, hay mũi cắt hợp kim, mũi khoét hợp kim. Tất cả cũng chỉ là một thứ, này là mũi khoan từ có gắn cái mũi bằng TCT ở trên này. Thì có lợi thế của cái mũi hợp kim thì cắt rất là nhanh, ăn phôi rất là nhanh, chúng ta để tới đâu ăn tới đó. Tuy nhiên khi mà khách hàng sử dụng cái mũi hợp kim thì lưu ý là mình đừng có đè quá, vì đè bao nhiêu thì nó càng ăn phôi thì nó sẽ lôi cái phôi lên. Tuy nhiên cái lúc bây giờ thì cái lực lớn thì sẽ làm cho cái máy của mình nó bị hư đi, thậm chí là bị bung luôn cái mũi cái TCT mà nó hàng trên đây, thì do đấy là hư mũi. Như vậy thì đối với mũi hợp kim mà vì cắt được tất cả các loại thép, kể cả inox hay là thép không, các loại thép cứng thì hầu như là mũi TCT đều cắt được. Tuy nhiên là giá thành thì nó hơi cao tiền một tí. Tuy nhiên nếu mà mình biết cách dùng thì cái mũi này nó cũng mang lại cái hiệu quả khá là cao, vì cắt nhanh, cắt ra rất là nhanh, mà cắt là thép thì cắt được. Đó thì về cái vật liệu. Ngoài ra thì còn có các vật liệu, ví dụ như ở đây là có cái vật liệu là blue, thép blue này. Thép blue này thì nó cũng là một cái dạng thép gió thôi, tuy nhiên thì nó qua xử lý nhiệt. Qua xử lý nhiệt thì nó có cái màu đen giống như thế này. Thì nói về cái mũi blue này thì nó cũng có cái độ cứng là cắt tốt hơn, bền hơn là thép gió thường màu trắng như thế này. Tuy nhiên thì cái độ sharp, cái độ mà bán thì nó cái blue này nó cũng không có được tốt cho lắm, mà nó chỉ có được cái là chì thôi, tức là cắt được nhiều loại thép. Tuy nhiên thì cái độ bán của cái mũi thì nó cũng không có bằng thép gió, và nó chỉ có cái độ cứng hơn thôi. Thì chúng ta lựa chọn nó phù hợp. Đó là về phân loại theo cái vật liệu rồi. Thì bây giờ trên thị trường hiện nay thì có rất nhiều loại máy khoan từ của Đức, của Anh, của Hà Lan, rồi của Nhật Bản, của Mỹ, Đài Loan, Trung Quốc. Hầu như là có nhiều cái nơi sản xuất ra máy khoan từ, và nó có một số cái chuẩn. Thì ở đây mũi khoan từ như cái chuẩn như thế này thì châu Âu hay sử dụng. Chuẩn này là chuẩn vắt mép. Thì vắt mép hai bên như thế này, hay còn gọi là sai lắp. Thì khi mà gắn vô mũi khoan từ thì chúng ta dùng những cái đầu cặp mà nó tương thích với nó, như ví dụ như đầu cặp này có hai cái lục giác hai bên để gắn như thế này. Để gắn như thế này thì chúng ta sẽ gắn như thế này. Đây là một chuẩn. Ngoài ra thì cái chuẩn này người ta còn có cái tên gọi tiếng Anh, nó là welding xăng. Welding xăng này. Ngoài ra thì nó còn có cái chuẩn này,
Chữ này gọi là chữ đa năng hay là chữ Universal. Chữ Universal này thì gắn được cho máy phân từ của Nhật Bản cũng như là của Đài Loan, và kể cả châu Âu cũng gắn được luôn. Thì cái mũi Universal này khá phổ biến trên thị trường vì nó có ba cái lỗ bi thì đã phục vụ cho cái chuẩn của Nitto rồi. Thì ngoài ra nó còn một cái vát này nữa, thì với cái vát này thì cũng có thể gắn được vô trong những cái cán như thế này. Chúng ta có lục giác thì chúng ta cũng gắn được. Vì sao? Vì cái đường kính này cũng là 17.05 là giống nhau cả, tất cả đều cái đường kính này là giống nhau hết, cho nên là mình gắn được. Và ngoài ra nó có cái vát này thì dùng lục giác mình khóa vào trong cái này thì cũng có thể gắn được rồi. Ngoài ra thì lưu ý nữa đó là máy mũi phân từ thì nó những cái size 12. Cái size 12 này thì khi mà khách hàng mua thì mình phải mua cho nó một cái cây ti rời như thế này, vì cái lỗ nó bản thân nó đã 12 nó nhỏ rồi, mình ráng làm cho nó ra mũi phân từ thì nó có cái lỗ ở giữa đây. Do đó mà mình để mà định được tâm cũng như đẩy cái phôi ra thì chúng ta nên có cây ti riêng cho cái size 12, là có cái cây ti riêng. Nó nhỏ hơn so với cây ti bình thường đây rồi. Ví dụ như cây ti của mũi phi 12 thì nó nhỏ hơn so với cái cây ti thường. Cây ti này thì dùng cho tất cả các size, riêng cái size 12 thì mình phải dùng cái cây ti riêng. Và đối với mũi thép gió của Bo đó thì cái ti của nó là 6 ly như thế này, 6 ly. Cho nên là khi mà sử dụng những cái mũi hợp kim hoặc là những cái chữ khác thì chúng ta cũng lưu ý cái ti này nó chữ khác hơn xíu, đó là ti này 8 ly thì nó to hơn cái bộ 6 ly này. Thì đối với mũi hợp kim thì hiện nay Bo có cái mũi hợp kim chất lượng cũng khá tốt, mà thiết kế theo cái tiêu chuẩn đời mới hơn so với đời cũ. Đối với đời cũ thì mũi hợp kim thì được thiết kế theo cái dạng là vát như thế này, là từ đầu cho tới cuối mũi luôn. Tuy nhiên qua thực tế kinh nghiệm thì thấy là cái việc thoát phôi của cái mũi hợp kim này khá là khó khăn. Vì sao? Vì cái hợp kim nó đã ăn phôi khá tốt rồi, mà phôi phải thoát ra với cái độ khoảng cách quá xa như vậy, trong quá trình gia công thì phôi khó thoát. Như vậy thì cải tiến bây giờ là gì? Người ta thiết kế đã cái độ rãnh này còn rất là thấp ngắn để cho phôi thoát ra rất là nhanh, phôi thoát ra rất dễ dàng. Vì bản thân mũi hợp kim đã ăn phôi tốt rồi, vấn đề giải quyết cái việc thoát phôi thì người ta đã hạn chế cái bề sau này. Và như vậy cái mũi nó cũng sẽ gọn nhẹ và nó nhìn nó đẹp hơn. Thì mũi Bo này cũng chất lượng cũng khá là tốt mà được khách hàng sử dụng trên thị trường. Và mũi này cũng gắn được cho cả mũi máy Nitto và các cái loại máy trên thị trường đều gắn được. Thì đó là một số cái giới thiệu về cái mũi mà khách hàng lưu ý khi sử dụng máy phân từ. Hy vọng là khách hàng có cái sự phân biệt cho nó rõ ràng, đó là mũi thép gió, mũi hợp kim. Đó, mũi thép gió và mũi hợp kim. Và các cái chuẩn gắn thì chúng ta có cái chuẩn là Silox hay là Weldon, và thứ hai là chuẩn Universal, có 3 bi này thôi. Trên thị trường phổ biến như vậy, cho nên là khi mà mua thì chúng ta chỉ cần nói cái chuẩn là chúng tôi sẽ cung cấp cái mũi phân từ nó phù hợp với khách hàng, mình có thể sử dụng nó dễ dàng hơn. Ngoài ra thì khi mới sử dụng mũi phân từ thì lưu ý là chúng ta phải có cái bảng tra cứu tốc độ. Vì cái mũi phân từ hợp kim như thế này, nhưng mà nếu mà mình chọn cái tốc độ nó không phù hợp thì có thể cái việc ăn phôi nó khá là khó khăn. Thì cái tốc độ để phụ thuộc vào cái máy quyết định. Do đó thì khách hàng nên tham khảo với chúng tôi, đó là công ty thiết bị toàn cầu. Chúng tôi chuyên về máy phân từ thì chúng tôi sẽ tư vấn được cái máy phân từ nó phù hợp nhất, cũng như là cái mũi mà khách hàng khoét được cái số lượng mũi nó lớn thì chúng tôi sẽ tư vấn một cách chi tiết. Và chúng tôi cũng cung cấp luôn cái bản tra cứu tốc độ của cái mũi phân từ khi mà khách hàng mua cái mũi phân từ Bo của chúng tôi. Như vậy thì hy vọng là với cái thông tin cung cấp như vậy thì khách hàng cũng có thể lựa chọn được cái mũi mà mình mong muốn. Ngoài ra thì khách hàng cứ gửi thông tin về cái công ty thiết bị toàn cầu theo cái website là thiết bị toàn cầu.com. Chúng tôi cũng đưa đầy đủ lên trên đó thì khách hàng mình sẽ tra cứu cho nó dễ dàng. Hy vọng là khách hàng có cái sự lựa chọn đầu tư nó phù hợp với mình. Xin cảm ơn.